dưới tán cây rừng cuộc tham gia này ánh lửa đèn những chiếc xe những láng nhỏ nóng và các mặt môn là một đường trà sáng sở chỉ huy nhà bảo vệ nhà chế tạo những sự tự tạo những căn bệnh cứu ẩn sự lý đi bằng những con người lớn hơn từ trên thân phận nằm ở trung tâm khu căn cứ là đài truyền hình của chính phủ một tượng đài uy nghi biểu tượng cho uy danh và lòng quả của các chiến sĩ đặc công cảnh sát về chương trình công việc trong một đời sau về sự sống sự chiến đấu hy sinh anh dũng của con người và cả dân tộc Việt Nam. Dưới quan này một nhóm tượng hình tròn quân sự đang chuẩn bị vũ khí chiến đấu góc nhìn là chiến sĩ đang cầm áp với cả súng bom ở phía dưới chỉ huy đang giao nhiệm vụ và tiến đưa các chiến sĩ ra trận. Góc này là cảnh đang trình bày phương án và tạo quyết tâm tập kết phá hủy kho xăng nhà này. Những khung cảnh sinh hoạt chiến đấu của các lực sinh hoạt thực tế khiến những người khách ghé thăm cảm ơn nhiều tình cảm niềm tôn trọng sâu sắc của các bạn biết ơn. Những câu hình không chỉ đánh vào các chiến sĩ đồng chí mà phần nào lộ cả của tinh thần khí thế của trận đánh oanh liệt vô cùng được ghi nhận. Do tầm quan trọng đặc biệt nên kho xăng này cũng được bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng cảng vòng và cảng tuyến các đặc công cảng thủy quân của cảnh sát lên cao quyết tâm với lời thề chưa đốt cháy kho xăng chưa trở về. Bộ trưởng có pháp dẫn đầu chỉ huy anh em thực hiện đúng kế hoạch đã bàn lại. Để bạc lên chân dung nghĩa lại hai chiến sĩ đặc công quả cảm của chương trình Tết này. Để tìm hiểu rõ hơn chúng tôi đã tìm thấy nhà đại tá ở đây để ghi như các tôi cũng là chị em khi đã chia sẻ thông tin để xây dựng những tác động nghệ thuật về đại công của hơn 80 tuổi đời, 65 tuổi đảng và được biết là người lính già vẫn cảm thụ lên chiếc bánh chính dành những năm tháng cuối đời với mong mỏi những chiến công không cần sợ. Trưng bày những gì ở những cuộc truyền thông và những hình ảnh xưa cũ có mặt những đồng chí đồng đội. Có lẽ với ông, những kỷ vật và ý thức không bao giờ thay đổi về cái thể chiến đấu oanh liệt bên bờ người chính là những phản xạ cá trực tiếp của một đời vì dân vì nước. Theo chương trình này, chúng tôi với thăm được thử nghiệm các đội bộ thủ đô được xây dựng trên thị trường khu đền tưởng niệm các chiến sĩ đặc công nước của và các liệt sĩ Việt Vương Trạch rất khang trang giàu có là công trình do chúng tôi kêu gọi có tiền bạc công sức tiền lượng thi công và biết thân thân chính trong cơ quan việc xây dựng cho đến ngày khánh thành. Với ông, đây không chỉ chính là cái việc nhà nước mà còn là nhiệm vụ mà không phải làm tròn đến cuối đời trong cương vị hành chỉ huy. Người may mắn hơn những anh em đang học
là chiến sĩ cao tầng với cả số vùng ở phía dưới chỉ huy đang giao nhiệm vụ và tiến đưa các chiến sĩ trong trận. Góc này là cảnh đang trình bày phương án và làm quyết tâm tập kết phá hủy kho xăng dầu này. Những khung cảnh sinh hoạt chiến đấu của các chiến sĩ thực tế khiến những người khách ghé thăm cảm dâng nhiều tình cảm trân trọng công việc của bạn bè biết ơn. Những công trình không chỉ đánh vào các chiến sĩ đồng chí mà phần nào lộ rõ của tinh thần ý nghĩa của trận đánh oanh liệt do tầm quan trọng đặc biệt nên kho xăng này cũng được bảo vệ nghiêm ngặt, nhưng cảng khó và cảng chiến đặc công cảng thủy quân của cảnh sát lên cao quyết tâm với lời thề chưa đốt cháy kho xăng chưa trở về. Đội trưởng có pháp dẫn đầu chỉ huy anh em thực hiện đúng kế hoạch đã bàn bạc. Trên chân dung hai chiến sĩ đặc công quả cảm của chương trình tết này. Để tìm hiểu rõ hơn chúng tôi đã tìm thấy kẻ đại án ở đây để cũng là chia sẻ thông tin về xây dựng lên những tác phẩm nghệ thuật về đại công của hơn 80 tuổi đời, 60 tuổi đảng và được biết là người lính già vẫn cảm phục bên chiếc bánh chữ những năm tháng cuối đời với mong mỏi những chiến công không cần sống. Trưng bày những gì ở những cuộc và những hình xưa cũ có mặt những đồng chí có lẽ với ông những kỷ vật và ý thức không bao giờ để chia sẻ những sự quan điểm bên tổng người chính là những tài sản giá trị nhất của một đời vì dân vì nước. Theo chương trình này, chúng tôi sẽ thăm được khởi nghiệp các đầu mục của ông được xây dựng trên tinh thần khu đền tưởng niệm các chiến sĩ công nước của và các liệt sĩ Việt Vương Trạch rất khang trang giàu có là công trình do những ông tuyên bố có tiền công sức tiền lợi thi công và biết theo em đến trong cơ quan việc xây dựng cho đến ngày khánh thành. Với ông, đây không chỉ chính là cái việc sáng lúc mà còn là nhiệm vụ mà không phải làm tròn đến cuối đời trong cương vị của chỉ huy. Người may mắn hơn những anh em chúng ta là tên của quyền khóa của gần 800 liệt sĩ được ghi khắc trên địa bàn nhắc nhở các thế hệ